Nằm trong một con hẻm lớn ở quận 5 thành phố Hồ Chí Minh, phố đèn lồng Lương Nhữ Học đã bắt đầu nhộn nhịp với không khí của Tết Trung Thu. Khi tới đây, bạn sẽ được hòa mình vào ánh sáng lung linh từ các loại lồng đèn được các cửa hàng bày bán san sát nhau, để rồi trong lòng mỗi chúng ta lại thổn thức nhớ về tuổi thơ, nhớ về mùa Trung Thu mà ai cũng đã từng háo hức chờ đợi.